Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với series review account for Warpath. Ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với anh em một cái account cày thuần chay ở S12 với cụ thể với mức được chiến 164 triệu để xem là các thuần chay này chơi như thế nào. Ok. Rồi thì đầu tiên giới thiệu với anh em là cái thuần chay này là đến từ bạn K10 Warthog của clan HBR thuộc server 12. Thì hiện tại là tổng mức lực chiến anh ta đang có 164 triệu và base skill vẫn là cái base đơn giản truyền thống thôi. Vì cày chay mà. Rồi xem qua một chút về thông tin cơ bản của anh chàng này. 164 triệu này chúng ta sẽ có là lực chiến công nghệ là 55,6 triệu. Lực chiến quân đội là 73,6 triệu và lực chiến cao nhất mọi thời đại là 164 triệu, chứng tỏ là không búp nó đã lên được tầm này rồi. Tổng số tài nguyên đã thu thập được là 23 tỷ, còn quân số bị mất là 230.000 với số mạng tiêu diệt được là 311.000, tức là gần như là tỷ lệ mà 0,71. Xét về các cái mạng tiêu diệt thì chúng ta có là 10,8k là mạng tiêu diệt bậc 13 và hơn 2.000 mạng tiêu diệt bậc 14 cũng như là hơn 172 mạng tiêu diệt bậc 15. Một con số tiêu diệt, điểm tiêu diệt khá là khiêm tốn đối với một cái ác là với mức lực chiến là 164 triệu ở một cái clan của S12 anh em nhé. Thế thì với cái thông số như thế này thì chúng ta sẽ có cái bảng xếp hạng để anh em có thể theo dõi, nó so sánh nó dễ hơn. Thì ở S12 thì với lực chiến 164 triệu thì anh ta xếp hạng thứ 108 của máy chủ. Đấy, trên bên dưới rất nhiều những người chơi khác nhé. Và điểm tiêu diệt của anh ta thì có lẽ là xếp gần thứ 1.000 rồi, cụ thể là 783. Và tài nguyên thu thập thì với 23 tỷ anh ta đứng hạng thứ 37 của máy chủ S12. Trong đó là người chơi farm nhiều nhất là 29 tỷ là VNA liều mạng cũng của clan HBR, top 1 farm của S12 luôn. Ok, đấy là một vài cái so sánh đối với mặt bằng chung của các thành viên của S12 để chúng ta thấy được là một cái ác 164 triệu thì nó như thế nào. Rồi VIP mà mình thấy ở đây là VIP 17 và anh em cũng có thể xem qua được là cái cửa hiệu VIP mà anh ta đã mua bằng vàng cũng như là bằng các cái tài nguyên. Thì cụ thể ở đây là có lẽ là anh ta đầu tư một chút vào cái cờ lê thợ giáp cũng như là vào các cái thẻ phiếu thưởng vạn năng để chúng ta có điều kiện chúng ta mở thẻ, cũng như là cái cấu kiện tinh chế của lục quân. Ở đây thì mình thấy là cái cục không quân này anh ta chưa mua. Đấy, trong đó đầu tư hết vào thẻ và cái cờ lê thợ giáp để tăng cường sức mạnh cho các đơn vị. Rồi, thế thì với 164 triệu này thì trong chia sẻ của anh ta thì hiện tại cái ác này chưa nạp một cái đồng nào vào trò chơi, tức là anh ta chưa bỏ một đồng nào cả. Còn những cái mà tặng phẩm mà anh em đang nhìn thấy cái vấn đề về tiêu thụ ở đây này là do ngày xưa trong cái giai đoạn City 1, City 2 thì Boss Kinkin đã tài trợ cho một vài các chiến binh, gọi là các cái gói thưởng dành động viên khích lệ, thì anh ta đã được nhận một cái gói là thủ hộ và một cái gói hàng chờ nghiên cứu. Đấy, cụ thể nó chỉ có vậy thôi nhá. Đấy là nạp là từ thời City 1 và 2 và đến bây giờ thì không còn nữa rồi. Thế cụ thể chúng ta sẽ xem chi tiết về các cái mặt công trình cũng như là công nghệ hoặc là đơn vị xe của anh ta. Công trình thì mình thấy ở đây thì chỉ có mỗi cái nhà để máy bay số 2 là vẫn còn đang level 26, còn lại thì các trại lính là 32 hết rồi. Thậm chí là các cái nhà tài nguyên này cũng là 32. Công trình tường thành kiên cố thì là 10, 5, 5 và 6, cũng khá là khiêm tốn đúng không ạ? Đấy. Thì chúng ta xem qua về phần công nghệ để anh ta xem là như thế nào. Đây là công nghệ của cái tài khoản này, đã nghiên cứu được 4 cái cây công nghệ full. Còn lại thì nhánh tác chiến cao cấp đang là 453 trên 755. Và anh ta đang tập trung nâng vào phòng thủ thành phố nâng cao, được 37 điểm rồi. Đấy, thì cái ký kết hợp đồng này là do ngày xưa Boss Kinkin đã tài trợ cho một vài các cái chiến binh như mình vừa chia sẻ đấy. Thì đây là thưởng thôi chứ cũng không tính vào cái việc anh ta đầu tư vào trong trò chơi. Rồi thì xem qua về cái cây tác chiến cao cấp này thì hiện tại bộ binh thì được 2 điểm, xe tăng. Nhánh xe tăng thì anh ta đã nghiên cứu full hết cả rồi, nhánh pháo binh. Đấy, tuyệt vời, một cái ác là ở S12 164 triệu đã nghiên cứu full 2 nhánh xe tăng và pháo binh. Và nhánh máy bay
là cũng đang được gần như là được 2/3 rồi. Đấy, đúng không? Với 591 ngày chơi game thì anh ta đã có được những thứ về công nghệ như vậy. Xem thẻ phe anh ta còn lại là được bao nhiêu. Chúng ta còn khoảng độ là gần 300 cái thẻ nữa nhỉ. Rồi, đấy là công nghệ và xây dựng. Thì chúng ta sẽ xem tiếp theo phần tướng của tài khoản này. Đây là bộ sĩ quan của anh ta, đúng không? Spanner này, rồi là cỗ máy tác chiến, rồi Percy, rồi Bạch Lang, Antonia Shevchenko, rồi là chọc, rồi chiến binh thiết giáp, đúng không? Đấy. Còn lại thì có anh ta đang focus vào mũi giáo thần. Mũi giáo thần là đang được là 5544 rồi. Đấy, trong số những cái sĩ quan khác thì vẫn chỉ nâng cấp bình thường thôi. Đấy, 41, 30, 33. Thậm chí là anh ta cũng không cần sở hữu cái thần kiếm quốc gia luôn. Đấy. Sang bên sĩ quan về không quân thì chúng ta có đôi cánh tự do, rồi là cứu tinh bầu trời, cũng như là tiểu tiên vàng và El Castro, là 4 sĩ quan dành cho không quân. Trong đó một cặp dành cho ném bom và một cặp là dành cho tiêm kích. Còn các sĩ quan còn lại thì hầu như là không nâng, trong đó là tiểu tiên vàng thì đang được 3222, một con số khá là khiêm tốn, và bóng ma địa cực thì chưa được điểm nào. Đó, rồi thần chết mỉm cười cũng là không có luôn. Rồi cái sĩ quan phù thủy này chắc là nhận thưởng từ các cái mùa City 4 đi San Francisco mà ra thôi, đúng không? Chứ chúng ta cũng không có nhiều tượng vàng để có thể nâng cấp được cái này. Thế thì mình có hỏi cái kinh nghiệm của anh chàng này khi mà chơi cái trò chơi Warpath này từ đầu đến cuối đến bây giờ là cày chay như vậy, thì anh ta lưng những cái đơn vị nào, nhưng với sĩ quan, trình tự sĩ quan như thế nào. Thì anh ta có chia sẻ là đầu tiên là anh ta focus vào Percy, Antonia Shevchenko. Đấy, và đến cỗ máy chiến tranh. Cỗ máy chiến tranh này là do mua được ở trong trò chơi, trong cửa hàng Liên Minh, thì anh ta cũng cố gắng mắc sớm. Và đến sĩ quan thứ tư là thần công sấm sét, tức là sau khi nghiên cứu cỗ máy chiến tranh xong thì anh ta bắt đầu đầu tư vào thần công sấm sét. Và Mary là một trong số những sĩ quan anh ta cũng nhận được từ rất sớm, bởi vì là ngoài cái việc là nhận nhiệm vụ hàng ngày thì anh ta cũng đầu tư tượng vàng vào đặc vụ Mary. Đến sĩ quan tiếp theo là Spanner, sau Mary là Spanner, chắc là anh ta chơi vào SH và đi chiến dịch. Giai đoạn này là đã cần Spanner rồi. Sau đó là chúng ta có cái bộ core cơ bản của lục quân, thì anh ta bắt đầu focus vào các sĩ quan của không quân, là đôi cánh tự do là chàng sĩ quan đầu tiên. Chắc là cái thời điểm này là thời điểm bắt đầu xuất hiện cái phiên bản mà có không quân, thì anh ta đã chơi ngay cái đôi cánh tự do. Tiếp theo là đến thần cáo, cao nguyên thần cáo, hoặc chúng tôi hay gọi là cao nguyên thần cáo, còn anh em hay gọi là tử xá Úc Châu, bởi vì là cái tên cao nguyên thần cáo có lẽ nó động chạm đến bản quyền gì đó, thì người ta đổi tên nữa đi. Đó. Đấy, tiếp theo là cứu tinh bầu trời. Đấy, anh ta chơi chắc là thiên về thủ. Cứu tinh bầu trời là đi cover cho boss nhỉ. Là sĩ quan tiêm kích thứ hai để hỗ trợ cho đôi cánh tự do. Đấy, sau đó là đến chiến binh thiết giáp. Chiến binh thiết giáp là trong cái thời điểm này bắt đầu chiến binh thiết giáp mới xuất hiện, chứ còn trước đây được chưa có. Không phải giống như anh em ở trong các cái server mới, chúng ta có điều kiện nâng cái cô nàng này từ sớm. Đối với chúng tôi ở các server cũ thì cái việc mà chọn chiến binh thiết giáp đến cái thời điểm này mới nâng, đấy là do cái đặc thù về cái lộ trình, cái timeline của trò chơi thôi. Ok. Và tiếp theo là đến anh ta bắt đầu đầu tư vào máy bay ném bom, cụ thể là tiểu tiên vàng là cô nàng tiếp theo được lựa chọn, và anh chàng El Castro là sĩ quan tiếp theo để bắt cặp với tiểu tiên vàng. Đấy, và hai sĩ quan cuối cùng đấy chính là Bạch Lang, sau đó đến chiến binh mùa đông. Chiến binh mùa đông là một sĩ quan mắc cuối cùng, tính đến cái thời điểm video này được ra mắt đối với anh em xem, thì Bạch Lang là lưng đầu tiên, sau đó đến chiến binh mùa đông. Và hiện tại là anh ta đang focus vào mũi giáo thần. Thế thì nếu như anh em có để ý ở đây là chúng ta thấy rằng là cái phong cách nâng cấp sĩ quan của anh chàng này, đấy là những sĩ quan nào mà anh ta chơi thì anh ta đầu tư tượng vàng và đầu tư về mặt level cho nó lên đến 60 luôn. Còn lại những sĩ quan mà anh ta không chơi thì có bao nhiêu dùng bấy nhiêu. Đấy, tức là gì? Nhận nhiệm vụ hàng ngày, sĩ quan hàng ngày nó ra được tăng điểm kinh nghiệm thế nào thì chúng ta cứ chơi thôi. Đúng không? Đấy, rất nhiều các sĩ quan vẫn đang là 4x rồi là 3x. Nhá, thế vậy thì đây là cái cặp tất cả những cái thứ liên quan về sĩ quan. Rồi mình sẽ xem qua về base skill để xem anh ta có gì không. Đúng là 1/18 không có gì cả. Đấy, và
Khí tài thì mình sẽ xem là đây cái kho đồ của anh ta sẽ còn có những cái từng này thôi. Đấy, cấu kiện không quân nhá. Đấy. Rồi tướng thừa ở đây Jack Spanner là nhiều nhất, sau đó đến đặc vụ Mary. Và phần khác này chúng ta sẽ thấy là có một vài các cái thông tin cơ bản. Đấy, liên quan đến huy hiệu đóng góp thành phố chỉ còn có hơn 2.300 thôi. Đấy, đây. Đồ đạc cũng không có gì nhiều để mình có thể review ở trong này. Trong đó thì sẽ tập trung vào phần đơn vị để anh em xem. Thế thì từ khi mà máy chủ S12 được nâng cấp lên các đơn vị hiện đại thì anh ta đã lựa chọn ra chơi hai cái đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của Sư đoàn Tiên Phong và Đảng Trật Tự. Trong đó thì Sư đoàn Tiên Phong anh ta nâng đến 8.2 rồi. Và có lẽ là còn thiếu cái phần nguyên mẫu để đủ nâng cấp lên 9.0. Và nếu như anh ta cần nâng cấp cái đơn vị này lên 9.0 thì có lẽ cũng cần phải có thêm cái mảnh nguyên mẫu, bởi vì lúc mình soi qua thì không có. Hiện tại thì cơ chế linh kiện lục quân của anh ta đang cấp 62 cho cái đơn vị này. Và mình có thể cảm nhận thấy rằng toàn bộ những cái thứ tốt nhất, đẹp nhất và ngon nhất của một chiếc xe tăng thì anh ta đầu tư vào cái đơn vị chiến đấu chủ lực này và để lên đến mức là 82.800. Đúng không? Bậc 14. Đấy. Bậc 14 ở đây, 14 thường, cải tiến thì full và cấu thông số đây. Còn lại thì những cái đơn vị còn lại thì có lẽ là mình thấy là anh ta anh ta cũng đang đầu tư vào pháo này. Đấy, rồi linh kiện này. Xe tăng hạng nhẹ chắc là tín đồ của xe tăng hạng nhẹ rồi, đây mới là cấp đơn giản thôi. Đấy, đồ của xe tăng hạng nhẹ chắc là cho từ cái nhận buffet ra. Đấy, và xe tăng chiến đấu chủ lực MB Nga. Đấy, cũng vậy thôi, đang nâng cấp dở, không có nhiều điều kiện lắm. Đây rồi, cũng có một cái khẩu súng vàng cộng cộng. Đồ đạc của đơn vị này thì cũng có khá là cơ bản, đúng không? Trong khi đó thì anh ta đầu tư full toàn bộ vào trong cái phần cấu kiện cơ chế linh kiện dành cho đơn vị lục quân rồi. Đấy, đơn vị không quân thì cũng không có gì nhiều, bởi vì anh ta không nạp bất cứ một đồng nào vào trong trò chơi, thì với cái mức đầu tư như thế này thì cũng là khá là ok rồi nhỉ. Rồi kho đồ của anh ta thì ngoài những đơn vị mà lên được đến các đơn vị hiện đại thì anh ta còn có hai đơn vị 7.1 là pháo cũng như là diệt tăng của phe Liên minh Tự do. Anh ta có lẽ là đang focus vào dàn phóng tên lửa của Đảng Trật Tự cũng như là diệt tăng của Sư đoàn Tiên Phong. Có lẽ là chiếc diệt tăng này thì anh ta sẽ nâng cấp lên đến trực thăng chăng. Đấy là mình dự đoán như vậy thôi, còn đồ đạc thì không có nhiều. Đấy. Bản thiết kế thì sao? Bản thiết kế thì anh ta giã hết những cái bản thiết kế vàng cộng rồi, chỉ để lại mỗi cái là vàng cộng cộng thôi, để sau này có gì thì còn tính nhỉ. Nguyên liệu thì cũng còn khá nhiều, 51.000 thùng nguyên liệu đồng. Đó. Ok. Đấy thì đây là một vài cái thông tin về cái tài khoản mà gọi là dân cày chay chính hiệu ở S12. Đấy thì với cái mức cày chay như vậy thì nó đã có được những thành tựu như thế này, thì anh em có thể căn cứ vào cái tài khoản của anh em ở máy chủ của anh em để chúng ta có thể có một cái cơ hội chúng ta so sánh xem là người ta chơi như thế thì mình chơi như thế này thì nó có được không, nó có bằng không, nó có bằng được anh ta chơi không, đúng không? Đấy, và mình thua anh ta ở những điểm nào và mình hơn anh ta ở những điểm nào. Đấy thì có thể thông qua cái video clip này để mình có thể mình tham khảo, mình so sánh cũng như là học tập về cách chơi, lối chơi nhỉ. Rồi phần cuối cùng của clip này có lẽ là mình sẽ show cho anh em xem về phần đội hình cũng như là cách bố trí sĩ quan mà anh ta đang chơi, để anh em có thể là chúng ta học hỏi thêm kinh nghiệm. Đấy là bộ pháo của Đảng Trật Tự thì vẫn là Antonov Shevchenko cộng với thần công sấm sét. Còn xe tăng hạng nhẹ thì sẽ là cỗ máy tác chiến cộng với Mary để tăng tốc độ nạp đạn cũng như là tăng tốc độ chạy của cái chiếc xe tăng hạng nhẹ này. Lúc đó là chúng ta có khả năng đua tốc độ rồi. Đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của Sư đoàn Tiên Phong thì anh ta lắp là thần cáo, tức là tử sáo Úc Châu cộng với lại chiến binh mùa đông. Còn đơn vị xe tăng của Đảng Trật Tự thì anh ta triển khai hai cái sĩ quan mà tăng cái độ cứng cáp nhất cho cái đơn vị xe tăng Đảng Trật Tự này. Đấy là chiến binh thiết giáp và Spanner. Còn lại thì Percy và cặp mũi giáo thần thì triển khai cho đơn vị pháo level 200 mà vẫn còn đang 7.1. Ở đây chắc là đơn vị này thì lắp ở nhà để cảnh giới thôi. Còn đưa ra chiến trường chắc là gửi một trong ba cái đơn vị này, còn đâu là mình điều khiển. Không quân thì cách bố trí không quân đây.
Thì hiện tại là anh ta đang có 2 đơn vị máy bay là level 200. Cách bố trí thì đơn giản thôi, bởi vì anh ta không có nhiều lựa chọn về sĩ quan không quân, thì có bao nhiêu triển khai bấy nhiêu thôi, tức là có 4 đơn vị như 4 sĩ quan như thế này. Ok. Đấy. Thế thì đây toàn bộ là những cái thông tin mà mình có thể review cho anh em xem về cái tài khoản, một cái tài khoản cày chay free to play ở S12 có tên là K10 Warthog nhá. Thì hiện tại thì S12 chuẩn bị lên đến chiến trường City 4 San Francisco. Thì mình sẽ cố gắng là đưa thêm một vài các thông tin cũng như là các chiến báo cũng như là cách lối chơi của những thành viên của HBR để quảng cáo đến anh em. Nếu như anh em có điều kiện, thời gian cũng như có niềm đam mê cùng sở thích thì có thể di trú, mua vé di trú đến với cái server của mình. Bởi vì là ngoài những người chơi nạp tiền thì còn có rất nhiều người chơi free to play như anh chàng này. Và hiện tại anh cha vẫn sống tốt đến mức là 164 triệu thì cũng không quá là thọt so với cái máy chủ này. Ok. Rồi, có lẽ là clip của mình cũng xin phép tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video series liên quan đến review account for WebAds lần sau nhé. Còn nếu như anh em vẫn có muốn nhã hứng mà gửi account cho mình thì có thể inbox cho mình nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.